Cậu trai trẻ này tên là Thẩm Quyện. Trong một lần tình cờ cậu vô tình biết người chú của mình vì chơi bời thua lỗ nên đã không có đủ tiền trả tiền nhà. Dưới sức ép của người chủ cho thuê, Thẩm Quyện đã ký kết một hợp đồng bất khả thi với cho mình. Trong vòng 1 tháng anh phải xoay trả tiền thuê nhà gấp 2 lần cho lão ta. Vì động lực không muốn gia đình mình phải ra ngoài gầm cầu mưu sinh nên ngày đêm cậu vào đầu bứt tai suy nghĩ về nước Mỹ Đình. Thật tình cờ và thật bất ngờ, cô gái tên Ngữ Kinh này là bạn học cùng lớp với Thẩm Quyện đã biết được chuyện. Vì cô sinh ra trong một gia đình kinh doanh nên chuyện này với cô dễ như trở bàn tay. Cô đã đồng ý giúp đỡ Thẩm Quyện trong vụ này và đổi lại cô sẽ được 5% doanh số hàng tháng. Trong lúc ngàn cân treo sợi lông chân như thế này, cậu liền đồng ý chốt đơn với cô. Kể từ đây, sóng gió với đôi tình nhân trẻ này cũng bắt đầu ập tới. Trong một ngày mưa to gió lớn, nam chính và nữ chính của chúng ta đã có cơ duyên hội ngộ. Thế nhưng chỉ nhìn qua cũng thấy số phận của hai người hoàn toàn trái ngược. Nữ chính là tiểu thư con nhà đầy các nắng không đến mặt mưa không đến đầu vì ngồi trong xế hộp. Còn nam chính thì nghèo đến nỗi mưa to như vậy mà chẳng có nổi manh áo mưa. Thấy ô tô của gia đình nữ chính chặn đầu xe mình, nam chính sẵn sàng lạng lách đánh võng tạt đầu xe ô tô. Lần này Lâm Ngữ Kinh chuyển tới đây là để chung sống với bố và mẹ kế. Mặc dù là mẹ kế nhưng bà rất yêu chiều Ngữ Kinh chứ không hề giống những mụ gì ghẻ trong truyện cổ tích. Thế nhưng cho dù bà có cố gắng đến đâu thì Ngữ Kinh cũng không ưa bà cho lắm. Sau khi tỏ rõ thái độ của bản thân, cô vùng vằng rời khỏi mâm cơm. Bên này Thẩm Quyện vừa đi giao hàng về. Do cuộc sống quá khó khăn nên Thẩm Quyện phải sống trong một căn nhà cũ nát chật hẹp. Mỗi ngày Thẩm Quyện phải làm đủ thứ nghề vì miếng cơm manh áo. Anh chăm chỉ làm việc như vậy cũng vì người nhà của anh đang thoi thóp nằm trong phòng bệnh chờ viện phí của anh. Sau bữa cơm, bố Ngữ Kinh bày tỏ rõ thái độ không hài lòng với cô con gái. Ông nhắc nhở cô không được mặt nặng mày nhẹ với mẹ kế. Thế nhưng Ngữ Kinh đã lớn, cô có chính kiến của riêng mình. Trong lúc lời qua tiếng lại, bố vô tình làm đứt chiếc lắc bạc của Ngữ Kinh. Đây là món quà duy nhất mẹ cô để lại trước khi rời xa. Ngoài mẹ kế ra, nơi này còn có cả cậu con riêng của bà ấy. Sáng sớm ngày hôm sau, Ngữ Kinh lọ mọ mò theo địa chỉ có sẵn tới một tiệm sửa đồ trang sức. Ai mà có ngờ nơi đây cũng là nhà của Thẩm Quyện. Vừa tới nơi, Ngữ Kinh đã bị cái nét bặm trợn của mấy anh em dọa cho tím tái mặt mày. Một trong số đó cố gắng nài nỉ giữ chân khách hàng. Mặc dù anh có cố gắng nhưng không đáng kể. Đúng lúc này Ngữ Kinh gặp lại Thẩm Quyện. Vừa nhìn cô đã nhận ra anh chính là anh chàng tạt đầu xe bố cô hôm qua. Lần này Ngữ Kinh tới đây để nhờ Thẩm Quyện giúp mình sửa chiếc vòng tay bị đứt. Trong lúc chờ đợi sự chú ý của Ngữ Kinh đã va phải một chiếc bút đã toè ngòi. Nhìn nó có vẻ khá cổ. Một trong những người có mặt ở đó thấy Ngữ Kinh cầm chiếc bút lên thì hốt hoảng đến nỗi đánh rơi chiếc vòng. Chiếc vòng vốn liền một sợi nay đã đứt làm hai. Thấy Ngữ Kinh bắt đền, một anh chàng khác gợi ý cho cô sang một mẫu vòng đẹp hơn. Ủa alo, người ta đến để sửa vòng mà. Ngữ Kinh đẹp chứ đâu có ngu. Cô mắng bọn họ làm ăn phi pháp, đã làm ăn láo nháo còn dám đòi thêm tiền. Lần này đích thân Thẩm Quyện đứng ra chịu trách nhiệm sửa chiếc vòng của Ngữ Kinh vì trông nó khá tinh xảo. Bên ngoài một đám côn đồ tới gây sự. Chúng bắt đền Thẩm Quyện và đồng bọn vì ai đó đã làm hỏng xe chúng. Thẩm Quyện bình tĩnh bắt đền ngược lại vì chúng đã làm vỡ chậu hoa nhà anh. Hai bên lập tức lao vào giao lưu võ thuật khởi động ngày mới. Trước khi ra ngoài giao lưu một chút, Khứa tóc dài này đã khóa trái cửa nhốt Ngữ Kinh ở trong. Đang mải hóng hớt thì điện thoại của Ngữ Kinh bỗng reo vang. Cô lập tức chuồn ra cửa sau tẩu thoát. Tới khi Thẩm Quyện và đồng bọn quay lại thì không thấy Ngữ Kinh đâu. Chiếc bút máy cổ cũng đã biến mất. Thứ duy nhất còn lại chỉ là một tờ giấy nhắn. Đối với cô, chiếc lắc tay rất quan trọng nên cô cầm tạm cây bút cổ này để làm tin. Tới khi lấy được vòng cô sẽ quay lại trả bút. Ngữ Kinh vội như vậy cũng chỉ vì muốn tới gặp mẹ lần cuối. Thế nhưng khi cô tới nơi đã không thấy mẹ đâu. Thấy Ngữ Kinh như vậy, bố đã bực mình nay còn bực hơn. Làm mẹ mà lại nỡ lòng bỏ rơi con gái. Trước khi đi, bà còn tự ý làm mọi thủ tục nhập học cho Ngữ Kinh. Bà bỏ lại Ngữ Kinh ở đây để đi đến một chân trời mới. Từ giờ trở đi, Ngữ Kinh sẽ phải sống cùng bố và mẹ kế. Đây là một cú sốc tinh thần quá lớn đối với cô bé. Ngữ Kinh tức giận bắt xe tới sân bay. Trên đường đi cô không ngừng gọi điện cho mẹ trách bà vì sao lại lừa cô tới thành phố này. Thế nhưng mẹ chỉ xin lỗi và hứa sẽ quay lại đón cô khi mọi việc đã ổn thỏa. Chưa đợi Ngữ Kinh trả lời, bà đã vội cúp máy. Tối đó Ngữ Kinh ngồi thơ thẩn trong một cửa hàng tiện lợi. Đúng lúc này cô bị một tên đầu gấu đầu mèo hồi sáng tới cửa hàng của Thẩm Quyện gây sự bắt gặp. Nhìn thấy Ngữ Kinh, hắn tính trả thù. May mà Thẩm Quyện kịp thời xuất hiện dọa tên đó chạy mất dép. Thế nhưng Thẩm Quyện cũng bị hắn dụ dỗ tới chỗ đại ca và đồng bọn của hắn đang chờ sẵn. Thế nhưng Thẩm Quyện không hề run sợ. Một mình anh sẵn sàng đánh cho đám lâu nhâu này lên bờ xuống ruộng. Đúng lúc này anh em của Thẩm Quyện kịp thời xuất hiện hỗ trợ anh đánh bọn này ra bã. Tới cửa hàng tạp hóa, Thẩm Quyện hứa sẽ sửa lại chiếc vòng cho cô rồi gửi về địa chỉ nhà cô. Anh còn cẩn thận tặng cô một hộp sữa khiến cô thấy anh khá ấn tượng. Sáng hôm sau, Ngữ Kinh tới trường mới nhập học. Thầy chủ nhiệm đích thân dẫn cô đi quanh trường tham quan. Thế nhưng Ngữ Kinh cũng khá nhọ khi được xếp vào cái lớp nghịch nhất trường. Tại đây Ngữ Kinh gặp lại Thẩm Quyện. Anh cũng là một học sinh mới chuyển về lớp này. Sau khi được thầy Lưu giới thiệu với bạn bè xung quanh, Ngữ Kinh tự tin ngồi xuống ngay cạnh Thẩm Quyện. Trùng hợp thế nào, Khứa tóc dài đầu phim Nhất Dương cũng học ở cái lớp này. Mới gặp mặt, Nhất Dương đã đòi Ngữ Kinh chiếc bút bảo vật của mình nhưng đừng có mà mơ. Thấy hai người cãi nhau chí chóe, Thẩm Quyện tỏ ra không quan tâm bỏ đi ăn trước. Lúc này anh bạn bàn trên mới nói cho Ngữ Kinh một tin khá quan trọng. Bởi Thẩm Quyện là học sinh lưu ban nên anh khá khó gần. Sau đó anh ta dẫn Ngữ Kinh xuống căng tin giới thiệu cho cô rất nhiều món ngon để cô khỏi bỡ ngỡ. Sau đó anh ta còn hào phóng mời Ngữ Kinh bữa trưa. Ngoài miệng thì bảo bữa ăn này có đáng là bao, nhưng tay lại ghi tiền vào sổ nợ thoăn thoắt. Ủa alo là sao?
Tại đây Ngữ Kinh bắt gặp cảnh tượng bạo lực học đường. Người bắt nạt là Cố Hạ, một tiểu thư nhà giàu xinh đẹp nhưng ngạo mạn. Còn cô bạn bị bắt nạt kia là Từ Như Ý, một học sinh chuyển từ trường dưới quê lên. Như Ý có tính cách vô cùng nhút nhát, nhưng để nói về sự ngỗ ngược thì anh bạn Thẩm Quyện kia là số 2 thì không ai dám số 1. Thẩm Quyện đã từng đánh bạn cùng bà nhập viện đến bây giờ vẫn chưa thấy ra. Về lớp anh bạn kia cũng không quên nhắc Ngữ Kinh phải tránh xa Thẩm Quyện một chút. Thế là cô liền tới bắt chuyện với Thẩm Quyện luôn cho nó nóng. Sáng hôm sau trước khi đi học, Ngữ Kinh đã chạm mặt anh con trai của bà mẹ kế. Anh này tỏ ra khá lạnh lùng boy nhưng cũng không thể thắng nổi miệng lưỡi sắc sảo của Ngữ Kinh. Sau đó Ngữ Kinh lên tầng thượng để gọi cho bố xin phép được ở nội trú để thuận tiện cho việc học, nhưng ông bố nhất quyết phản đối. Lúc này Cố Hạ cùng đám bạn thân lôi Như Ý lên sân thượng để giở trò bắt nạt. Quá nóng mắt nên Ngữ Kinh đã ra mặt đấu khẩu với hai cô bạn kia. Thẩm Quyện ở bên trên quan sát thì thấy hành động của Ngữ Kinh khá ngầu. Cô còn tự tin lấy danh là bạn cùng bàn với trùm trường Thẩm Quyện ra để đe dọa mấy cô bạn kia rồi lạnh lùng rời đi. Thẩm Quyện lúc này cũng ra mặt làm hai cô bạn kia sợ sốt vó. Như Ý chạy theo cảm ơn Ngữ Kinh vì đã giải vây giúp cô. Trong giờ thể dục hôm đó, thầy giáo chia hai người một nhóm để tập bài gập bụng. Ai cũng có đôi có cặp, chỉ lẻ mỗi Ngữ Kinh không ai chơi. Thế nó mới cay chứ. Như Ý định giúp nhưng bị bạn cùng nhóm ngăn lại. Ngữ Kinh thông minh nên đã lấy luôn hai quả tạ để chèn chân và tự mình gập bụng. Trở về nhà, Ngữ Kinh lại gặp phải sự khó chịu đến từ người con trai của mẹ kế, nhưng cô vẫn rất từ tốn và giữ một thái độ vô cùng tôn trọng, vì cô biết bản thân chỉ là người đang ăn nhờ ở đậu tại căn nhà này. Hôm sau ở lớp, Ngữ Kinh đã đem trả lại chiếc bút máy cho Thẩm Quyện cùng với một số phụ kiện mà cô đã nhờ bạn mua hộ. Có vẻ như Ngữ Kinh là một người rất có chữ tín đấy chứ. Thẩm Quyện về và bắt tay vào lắp ráp lại chiếc bút máy đó. Cuối cùng nó cũng hoàn thiện khiến anh rất vui. Hôm sau Minh Tu và Ngữ Kinh cùng nhau tiễn bố mẹ ra sân bay cho chuyến công tác dài hạn. Bố mẹ dặn dò hai anh em ở nhà nhớ chăm sóc lẫn nhau cho chu đáo, nhưng ông anh này lại chở Ngữ Kinh về nửa đường rồi vứt cô ở bến xe. Ngữ Kinh đang lang thang về nhà thì trời đổ cơn mưa, cô đành phải trú tạm ở cửa hàng tiện lợi. Đúng lúc này Ngữ Kinh gặp lại Thẩm Quyện cũng ôm mèo tới đây để trú mưa. Thẩm Quyện bèn rủ Ngữ Kinh tiện đường thì qua nhà anh lấy vòng tay luôn. Hai người chạy về nhà của Thẩm Quyện lúc trời vẫn còn mưa. Anh cho cô xem chiếc vòng tay mà anh đã sửa từ cũ mà trở thành như mới. Ngữ Kinh rất vui khi nhìn thấy nó. Nhìn Thẩm Quyện ôm con mèo và vỗ về nó khiến Ngữ Kinh cảm thấy anh chàng này vô cùng ấm áp, không lạnh lùng như vẻ bề ngoài. Đúng lúc này hai anh bạn kia trở về với rất nhiều đồ ăn để ăn mừng con mèo kia vừa trở thành công công. Mấy anh bạn này cũng ngỏ lời mời Ngữ Kinh ở lại ăn lẩu cùng nên cô vui vẻ ở lại thưởng thức. Bốn người cùng ngồi lại tâm sự rất nhiều điều. Biết ý nên hai anh bạn kia kéo nhau ra ngoài trước để Ngữ Kinh và Thẩm Quyện có không gian riêng. Thẩm Quyện đi bắt mèo quay trở lại thì thấy Ngữ Kinh đã ngủ say từ lúc nào. Anh ân cần đắp chăn và ngắm nhìn vẻ xinh đẹp của cô. Nhờ có sự tiếp xúc gần đó mà Ngữ Kinh cảm nhận được Thẩm Quyện cũng không lạnh lùng như vẻ bề ngoài. Sau đó cậu cả của Thẩm Quyện cãi nhau với tên môi giới về vấn đề cho thuê nhà và đột ngột tăng giá. Hắn ta tính đuổi cả nhà Thẩm Quyện ra ngoài đường và cho một bà khác thuê. Ngữ Kinh rất nhanh trí liền chạy ra phối hợp với Thẩm Quyện chê căn nhà này toàn ma quỷ với chuột bọ, dọa cho bà kia sợ chạy mất hút con mẹ hàng lươn. Ông môi giới kia tức lắm nhưng không làm gì được. Thẩm Quyện cũng đưa ra bản cam kết về việc thuê nhà để tên đó không tính toán nữa mà cho gia đình anh thuê lâu dài hơn. Trên đường về nhà, Ngữ Kinh nhớ lời bố dặn nên đã ghé hiệu thuốc mua thuốc cho Minh Tu. Về nhà lại nhận được thái độ cục súc của ông anh, nhưng Ngữ Kinh vẫn rất từ tốn dặn anh uống thuốc đầy đủ. Hành động này khiến Minh Tu rất bất ngờ. Vì thấy có lỗi nên hôm sau trước khi đi làm, Minh Tu đã cẩn thận để lại lời nhắn cùng với thẻ nhà cho Ngữ Kinh. Trên lớp vì mải nghịch điện thoại, không chịu học nên ba cô cậu học trò này đã bị thầy giáo tịch thu hết và yêu cầu cuối giờ lên văn phòng uống nước chè. Thầy giáo mắng cả ba học sinh một trận tơi bời rồi trả lại điện thoại cho ba đứa. Ông yêu cầu viết bản kiểm điểm rồi nộp cho thầy. Sau khi tìm ra phương án giúp tăng doanh thu của cửa hàng bạc đó, cả nhóm họp lại để chọn ra mẫu bạc hợp lý nhất. Họ còn mượn thêm bàn ghế nhà hàng xóm để tiện cho việc đón khách. Ngữ Kinh sẽ đăng bài lên mạng xã hội, còn Thẩm Quyện thì tích cực làm ra nhiều mẫu bạc mới. Sau một thời gian thì kênh bán hàng cũng đã chạy quảng cáo xong, giờ chỉ cần chờ khách vào chốt đơn là ok la. Hôm sau cửa hàng bắt đầu đón khách đến trải nghiệm và lượt người ghé qua là rất đông. Có một cặp đôi muốn mua mẫu bạc trưng bày của Thẩm Quyện nhưng anh không đồng ý. Thế là anh khách kia sĩ diện lớn tiếng mắng mỏ. Cả hai định lao vào ăn nhau luôn. May là có Ngữ Kinh và mấy anh em tới ngăn lại, không thì cũng to chuyện. Đến tối chốt lại doanh thu trong ngày thì cả đội lỗ chồng vó luôn. Các đơn đặt hàng online cũng hủy hết sạch làm ai cũng ngao ngán. Ngữ Kinh và Thẩm Quyện đã có hai hướng suy nghĩ khác nhau nên không đi tới thống nhất. Vậy là đường ai nấy đi, kết thúc chuyện hợp tác. Hôm sau ở lớp Nhất Dương bàn bạc kế hoạch bán hàng ở chợ đêm, nhưng có vẻ nó không khả thi cho lắm. Ngữ Kinh thì tỏ ra không thèm quan tâm đến việc buôn bán này nữa. Lúc này bạn của Thẩm Quyện mới nói cho Ngữ Kinh biết một chuyện. Thẩm Quyện đã thức 3 ngày 3 đêm để sửa chiếc vòng tay cho Ngữ Kinh. Anh ấy rất có tâm với nghề này chứ không như Ngữ Kinh đang nghĩ. Cuối cùng cô cũng hiểu lý do tại sao anh lại trân trọng và không bán mấy món đồ trong tủ trang trí kia đi. Nhận ra sự tâm huyết đó nên Ngữ Kinh đã viết dòng mô tả sản phẩm trên trang bán hàng vô cùng hấp dẫn. Cả nhóm lại tái hợp một lần nữa, và lần này Thẩm Quyện đã tự tay chế tác ra rất nhiều mẫu sản phẩm đẹp. Anh cũng xin lỗi và cảm ơn Ngữ Kinh đã nhiệt tình giúp đỡ trong vụ làm ăn này. Sáng hôm sau bài đăng của Ngữ Kinh đã có hiệu quả và tiệm bắt đầu đón tiếp rất nhiều lượt khách chất lượng tới trải nghiệm. Cuối ngày doanh thu đạt đỉnh và cả lũ đã giải quyết xong vấn đề tiền nhà cho tay môi giới. Ngữ Kinh cũng không quên đòi 5% doanh thu như đã thỏa thuận.
Đang vui vẻ thì thầy Lưu tới trách mắng, cả nhóm đang làm toàn điều vô bổ. Kỳ thi đang tới gần mà không chịu tập trung vào ôn luyện. Thầy bắt dừng tất cả mọi việc lại rồi giải tán quốc hội ai về nhà nấy. Thầy Lưu chỉ muốn tốt cho Thẩm Quyện, vì lo cho anh làm việc quá sức mà không thể tập trung được vào việc học. Thầy khuyên Thẩm Quyện hãy nghe lời và tập trung vào kỳ thi sắp tới. Sáng hôm sau Ngữ Kinh ngủ dậy thì bất ngờ trước thái độ của ông anh Minh Tu. Có vẻ Minh Tu đã có thiện cảm với Ngữ Kinh hơn. Đến trường Ngữ Kinh thấy Nhất Dương hôm nay có vẻ khác lạ khi anh bịt kín như ninja. Cô giáo gọi lên bảng bắt anh cởi bỏ khẩu trang thì thấy 5 ngón tay in lên mặt. Thì ra bố này ở nhà học không chịu học toàn mải livestream tập làm rapper. Thế là bị ông Bô bắt quả tang và tẩn cho một trận no đòn. Nghe nói ở trường chuẩn bị có kỳ thi để giành học bổng. Khi thấy bảng thành tích của kỳ trước Ngữ Kinh liền tự tin vô cùng. Vì với số điểm này chỉ cần cô cố gắng một tí là có thể vượt được. Cô cũng muốn Thẩm Quyện cố gắng cùng mình vì dù sao cả hai cũng là bạn cùng bàn. Hơn nữa Ngữ Kinh đã nhận lời với thầy Lưu rằng sẽ theo sát Thẩm Quyện để giúp anh tiến bộ trong việc học. Anh bạn Nhất Dương cũng muốn được Ngữ Kinh kèm cặp để đạt thành tích tốt, không là bố anh ta sẽ cắt phụ cấp. Tối đó cả hai được Ngữ Kinh dạy học phụ đạo, nhưng hai ông thần này chỉ toàn ngủ là ngủ, công thức thì chả nhớ được cái gì. Ngữ Kinh chán không muốn nói. Anh bạn Tùng Nam mang tới rất nhiều đồ ăn để bồi bổ. Đang ăn thì mất điện nên cả lũ phải đi giải quyết. Thấy đường dây điện bị hở Thẩm Quyện sửa lại ngay. Sáng hôm sau Thẩm Quyện lại đi học muộn tiết của thầy giáo dạy lý. Anh bị thầy chửi cho một trận rồi đuổi về chỗ. Thấy Thẩm Quyện không chú ý nên thầy gọi dậy trả lời câu hỏi. Cũng may Ngữ Kinh tuồn đáp án sang giúp Thẩm Quyện trả lời được câu hỏi đó, nhưng thầy giáo thì vẫn khá tức. Sau đó thầy Lưu đã gọi cả hai đến văn phòng để nhắc nhở. Thầy cũng giao Thẩm Quyện cho Ngữ Kinh kèm cặp để đạt được kết quả cao nhất trong kỳ thi sắp tới. Rất nhanh ngày thi đã tới. Các học sinh mải mê hoàn thành các câu hỏi, trong khi đó Thẩm Quyện thì cứ ngồi đó xoay bút. Anh còn ngủ gật đến tận lúc cuối giờ. Đã vậy Thẩm Quyện còn chủ động lên nộp bài đầu tiên. Ngữ Kinh thấy mà tức cái mình á. Ra khỏi phòng thi cô không ngừng trách mắng Thẩm Quyện vì đã không chịu học để hoàn thành bài thi. Hôm sau trường công bố điểm thi, Ngữ Kinh rất hài lòng với vị trí xếp hạng của mình. Nhất Dương thì còn vui hơn khi đã lọt top 300 và qua được kỳ thi đó. Vậy là anh sẽ không bị bố cắt phụ cấp. Đến lượt Thẩm Quyện thì còn bất ngờ hơn nữa. Thấy anh lọt top 10 của trường, Ngữ Kinh không tin vào mắt mình. Thầy Lưu dành những lời khen có cánh vì thành tích kỳ thi vừa rồi vượt xa sự mong đợi của thầy, nhất là với Thẩm Quyện khi anh lọt top 10 của trường. Ngữ Kinh thì vẫn rất giận vì bị Thẩm Quyện vượt mặt. Cô không ngờ anh là cao thủ đầu mưng mủ nhưng lại tỏ ra ngu ngơ. Hôm sau ở lớp thấy Ngữ Kinh vẫn giận nên Thẩm Quyện đã chủ động xin lỗi cô. Anh bạn bàn trên còn hỏi Thẩm Quyện về cách giải bài cuối vì cả trường có mỗi anh làm được bài đó. Nhìn Thẩm Quyện giảng bài mà Ngữ Kinh thêm phần bội phục. Sau đó cả hai được gọi lên văn phòng để thầy Lưu trao đổi về vấn đề học bổng. Năm nay mỗi lớp chỉ có một suất nên chỉ còn cách cả hai đều viết đơn xin. Còn nhà trường duyệt ai thì người đó được hưởng. Đúng là cay quá mà. Biết học bổng sẽ về tay Thẩm Quyện nên Ngữ Kinh bốc phét là gia cảnh nghèo khó ở quê toàn phải đi hot seat lợn mong anh nhiều cho. Nhưng thế nào bị Thẩm Quyện bắt bài nên dơ quá mà bỏ đi luôn. Lúc ra về Ngữ Kinh cũng gặp lại một người bạn ở quê tên Lục Diệu. Anh ta cũng mới chuyển lên thành phố để sinh sống. Sau đó cả hai đi uống trà sữa và tâm sự. Lục Diệu chính là người bạn mà Ngữ Kinh đã nhờ mua giúp phụ kiện cho chiếc bút máy của Thẩm Quyện. Anh bạn này cũng rất quan tâm Ngữ Kinh, anh lo sợ Ngữ Kinh chuyển đến môi trường mới sẽ bị bắt nạt. Hôm sau thầy Lưu thông báo suất học bổng của Ngữ Kinh đã được phê duyệt và Thẩm Quyện đã nhường học bổng đó cho cô. Ngay lập tức cô tới ký túc xá để đăng ký nội trú, nhưng tờ đơn yêu cầu phải có chữ ký của phụ huynh thì mới được duyệt. Tối đó về nhà Ngữ Kinh rất đắn đo về tờ đơn. Cô tới xin sự giúp đỡ của Minh Tu nhưng anh đã từ chối luôn vì anh không có thẩm quyền. Anh yêu cầu cô phải xin bố, nhưng Ngữ Kinh mà xin được thì đã không nhờ đến anh. Hôm sau đến lớp Ngữ Kinh liên tục cảm ơn Thẩm Quyện vì đã nhường suất học bổng cho cô. Cả hai xí xóa giận hờn và lại vui vẻ với nhau. Tiện đây Ngữ Kinh nhờ anh bạn giả danh bố ký giúp mình vào tờ đơn nội trú nhưng Thẩm Quyện khá đắn đo. Sau đó Cố Hạ thông báo sắp tới sẽ có đại hội thể thao thi đấu với trường Phổ Hoa nên rất cần các bạn học tham gia. Khi nhắc đến cái tên Lục Diệu, Thẩm Quyện liền có hứng thú tham gia ngay, vì anh bạn Lục Diệu đó chính là bạn thân của Ngữ Kinh. Lục Diệu tới thăm trường của Ngữ Kinh và muốn được đi dạo một vòng để xem tình hình. Ngữ Kinh vào lớp mượn áo đồng phục của Nhất Dương và để lại một lời nhắn. Cô đưa cho Lục Diệu mặc đồng phục của Nhất Dương để dễ trà trộn vào trường. Lúc phát hiện Nhất Dương và Thẩm Quyện liền đi tới dằn mặt tên học sinh lạ Lục Diệu kia. Hai bên đôi co một hồi và đưa ra lời thách thức. Trong kỳ đại hội thể thao sắp tới sẽ phân thắng thua. Sau đó thầy Lưu tới lớp cổ động các học sinh tham gia đại hội thể thao. Thẩm Quyện đã đăng ký đại diện lớp đi thi chạy cự ly 3000m nam cho nó ngầu. Anh bạn Tùng Nam thấy rất lạ khi Thẩm Quyện lại tham gia mấy trò như này. Cũng biết thừa Thẩm Quyện là vì Ngữ Kinh nên mới làm vậy. Ngữ Kinh cũng nhận được tờ đơn xin nội trú mà cô đã nhờ Thẩm Quyện giả ký tên. Về nhà Ngữ Kinh được ông anh Minh Tu chuẩn bị bữa tối vô cùng chu đáo. Anh cũng hỏi thăm về ý định ra ngoài ở của Ngữ Kinh. Tối đó Ngữ Kinh đắn đo trước hai quyết định, một là nội trú tại Phổ Thành, hai là chuyển tới Phổ Hoa để học cùng Lục Diệu. Cô tìm tới Thẩm Quyện để tâm sự nỗi niềm của mình. Anh chỉ cho cô lời khuyên hãy làm gì mà bản thân thấy hợp lý là được. Sáng hôm sau đại hội thể thao diễn ra như đã định. Lục Diệu xuất sắc về nhất ở cuộc thi chạy cự ly trung bình. Đến phần thi phối hợp 3000m nam, nhóm của Thẩm Quyện tranh giành chức vô địch với nhóm của Lục Diệu. Nhất Dương đã rất cố gắng chạy chặng đầu để rút ngắn khoảng cách. Khi đã quá mệt anh giao lại chặng đường còn lại cho Thẩm Quyện chiến đấu nốt với Lục Diệu. Kết quả chung cuộc chiến thắng sát sao thuộc về nhóm của Thẩm Quyện.
nhưng anh vẫn rất khiêm tốn trước đối thủ Lục Diệu. Rất nhiều nữ sinh bao quanh để đưa nước nhưng Thẩm Quyện lại chỉ lấy nước của Ngữ Kinh mà thôi. Cả hai ngồi lại tâm sự. Ngữ Kinh cho hay cô đã nộp đơn vào ký túc xá và quyết định ở lại ngôi trường này. Ngữ Kinh cảm thấy việc hòa nhập với mọi người ở đây không hề khó như cô nghĩ, và cô đã dần yêu mến nơi này nhiều hơn. Cô cũng nói quyết định ở lại Phổ Thành cho Lục Diệu biết. Lục Diệu dặn dò Thẩm Quyện chăm sóc bạn thân của anh thật tốt không là sẽ biết tay anh. Hai bên tạm biệt nhau rồi Lục Diệu lên xe về trường Phổ Hoa. Chuyển cảnh các học sinh bắt đầu bước vào kỳ nghỉ lễ Quốc khánh kéo dài 7 ngày. Nhất Dương tính rủ Thẩm Quyện đi đâu đó giải trí nhưng anh bảo nhà bao việc đi làm sao được. Thẩm Quyện cũng ngỏ lời mời Ngữ Kinh mấy ngày tới rảnh thì ghé qua tiệm anh chơi. Về ký túc xá, cô bạn Như Ý bị hai bạn cùng phòng cà khịa nhưng bị Ngữ Kinh chặn họng ngay. Quá cay cú khi không cãi nổi Ngữ Kinh nên hai cô bạn đó rời đi luôn, cho chừa cái thói bắt nạt người khác. Tối đó bố và mẹ kế của Ngữ Kinh trở về nhưng không thấy cô đâu. Ngữ Kinh trở về nhà thì bị bố phát hiện cô đã chuyển nội trú vào trường. Ông yêu cầu cô trở về nhà ngay, nhưng Ngữ Kinh không muốn bị coi là kẻ ăn bám nên nhất quyết không chịu về. Hai bố con đã cãi nhau một trận to. Minh Tu thấy vậy nên đã giải vây cho Ngữ Kinh và nhận bản thân đã ký vào đơn để Ngữ Kinh tới ký túc xá ở. Ngữ Kinh buồn bã tới cửa hàng tiện lợi ngồi. Thẩm Quyện cũng tới đây, thấy cô buồn nên an ủi cô một chút. Ngữ Kinh thì đang rất cáu nên chỉ muốn đấm nhau thôi. Thế là Thẩm Quyện đứng chịu trận để cho Ngữ Kinh cho ăn phát chốt vào đầu. Đấm xong tâm trạng cũng đỡ hơn nên cả hai cùng ngồi lại tâm sự mỏng đôi ba câu chuyện. Trước khi tạm biệt, Thẩm Quyện đã rủ Ngữ Kinh ngày mai đi chơi và được cô đồng ý luôn. Ngữ Kinh cũng rủ luôn Như Ý tham gia cùng cho có bạn có bè. Địa điểm chốt hạ là một nông trường với thời gian là 2 ngày 1 đêm. Sau đó Minh Tu cũng tới thăm Ngữ Kinh và mang cho cô ít quà mà mẹ kế gửi. Ngữ Kinh cảm ơn Minh Tu vì lúc nãy anh đã giúp cô giải vây với bố. Tiện đây cô cũng rủ Minh Tu tham gia chuyến dã ngoại nông trại cùng mình và các bạn. Tiện có xe nên nhờ anh chở cả đám đi luôn. Minh Tu cũng đành phải miễn cưỡng đồng ý chiều theo cô em. Sáng hôm sau Minh Tu có mặt đúng giờ để đưa cả đám đến địa điểm tham quan. Sau đó cả nhóm đến một nông trường rộng lớn vô cùng trong lành để tận hưởng ngày nghỉ lễ Quốc khánh. Sau khi phân chia phòng ngủ, tất cả các thành viên đã có khoảng thời gian vui chơi vô cùng vui vẻ bên nhau. Minh Tu còn chỉ cho Thẩm Quyện cách dựng bếp lửa sao cho đúng cách. Sau khi đã châm lửa thành công, Minh Tu và Thẩm Quyện đã cùng ngồi lại tâm sự. Minh Tu giờ đã yêu quý Ngữ Kinh hơn và coi cô như em gái của mình vậy. Minh Tu cũng cảm ơn Thẩm Quyện vì đã ký giấy giúp Ngữ Kinh ra ở nội trú. Tối đó cả nhóm cùng ngồi lại chơi trò nói thật và uống rượu rất vui vẻ. Khi mọi người đã say ai về nhà nấy, chỉ còn lại Ngữ Kinh và Thẩm Quyện. Anh dẫn cô tới một vườn thanh long và thắp sáng cả ngọn đồi. Cảnh tượng trông vô cùng đẹp mắt. Sáng sớm hôm sau Ngữ Kinh đã bị gọi dậy. Thẩm Quyện dẫn cô đi ngắm bình minh ở nông trường. Sau đó Thẩm Quyện và Ngữ Kinh tới một bệnh viện. Tại đây Thẩm Quyện cho Ngữ Kinh biết bí mật của anh. Thì ra tiệm bạc Thanh Hà xuất phát từ chú của Thẩm Quyện, nhưng ông ấy đã gặp phải biến cố và bất tỉnh suốt thời gian qua. Ông đã nuôi dạy Thẩm Quyện nên người. Những lần anh đi học muộn và ngủ gật đều là dành thời gian để chăm sóc ông. Ngữ Kinh cũng hiểu tại sao Thẩm Quyện lại không bán những món đồ trong tủ trang trí. Tất cả đều vì nó liên quan đến người nằm đây. Ngữ Kinh cũng lên tiếng giới thiệu bản thân với chú hai của Thẩm Quyện. Khi cả hai đang nộp viện phí thì anh trai Minh Tu gọi tới vì lo lắng không biết hai đứa đã đi đâu. Anh yêu cầu hai đứa trở về gấp cho anh. Cả hai về trường thì Minh Tu đã chờ sẵn ở đây. Trên đường về, Minh Tu cũng dặn em gái chú tâm học hành chớ có lơ là sang chuyện yêu đương, nhất là với anh bạn cùng bàn đó. Hai anh em trở về nhà và lên kế hoạch để bố phải cho Ngữ Kinh trở lại ký túc xá. Vừa vào nhà là hai người đã diễn cảnh cãi lộn sùm cả lên làm ông bố cũng hốt hoảng luôn. Đến lúc ăn cơm cả hai cũng tỏ ra rất căng thẳng để cho trọn vẹn màn kịch. Thế là bố liền tới phòng và đồng ý cho Ngữ Kinh trở lại ký túc xá đến khi nào mọi người trong gia đình thân thiết với nhau hơn. Tiện đây Ngữ Kinh còn xin thêm bố mấy củ để mua đồ ở ký túc xá. Tối đó hai anh em Minh Tu và Ngữ Kinh cùng nhau ăn mừng chiến thắng vì màn kịch quá đỉnh. Trở lại ký túc xá, cô bạn Cố Hạ cũng vừa du lịch nước ngoài về và mua cho mọi người rất nhiều quà, nhưng lại bị Ngữ Kinh bắt thóp rằng số quà này là cô ta mua ở siêu thị gần trường. Đêm đó chờ mãi mà không thấy Cố Hạ về nên cả đám sốt ruột đi tìm. Cố Hạ thì đang gọi điện trách mắng bố mẹ vì toàn lừa và để cô một mình. Ngữ Kinh đã tìm được và lôi cô bạn đó về ký túc xá. Cô cũng hứa sẽ giữ bí mật những gì vừa nghe thấy. Hôm đó Ngữ Kinh và Thẩm Quyện về nhà để học nhóm. Anh bất ngờ nhận được tin báo từ bệnh viện rằng ông cậu Thanh Hà của anh tên Lượng đang rất xấu và ông ấy có thể đi chầu Diêm Vương bất cứ lúc nào. Trong nhà Ngữ Kinh cũng bất ngờ gặp một thanh niên lạ mặt tên Nhất Tinh Hà. Tinh Hà là một người bạn cũ của Thẩm Quyện và đã từng bị anh đánh cho nhập viện vì cái tội láo nháo. Thẩm Quyện tức giận tính ăn luôn Tinh Hà thì Ngữ Kinh đã ngăn anh lại. Thẩm Quyện chạy xuống tìm bản thiết kế một món trang sức thì nhận ra Tinh Hà đã lấy nó đi. Sau đó trên sân thượng, Ngữ Kinh đã hỏi hai người bạn về thanh niên Tinh Hà đó và kể về sự việc xảy ra ở tiệm trang sức hôm qua. Hai anh bạn đó cho hay sự việc đánh người nhập viện năm xưa đều là do một mình tên Tinh Hà đó bịa ra. Việc làm của hắn hại Thẩm Quyện phải lưu ban mất 1 năm. Nghe xong câu chuyện đó, Ngữ Kinh liền tìm tới tiệm trang sức để tâm sự với Thẩm Quyện. Cô nhẹ nhàng lau vết thương ở tay cho anh. Nhìn bức ảnh kỷ niệm, Ngữ Kinh nhận ra sắp đến sinh nhật của Thẩm Quyện. Trong lúc ăn trưa, Ngữ Kinh đã họp bàn với hai anh bạn thân để tổ chức một bữa tiệc sinh nhật thật ý nghĩa cho Thẩm Quyện nhân dịp anh tròn 18 mùa xuân. Nhất Dương định tặng cho Thẩm Quyện viên đá có niên đại hơn cả tuổi của anh, cứ như lễ mừng thọ cho Thẩm Quyện vậy. Ngữ Kinh phân vân không biết có nên lấy tấm thân này tặng cho anh không nữa. Cô thật sự phân vân vô cùng. Thấy ba người đang vui vẻ nói chuyện, Thẩm Quyện định góp vui mà mọi người không cho. Tối đến, Ngữ Kinh cùng Nhất Dương lẻn vào lớp học chuẩn bị quà sinh nhật cho Thẩm Quyện.
Nhất Dương định ngó tí mà bị Ngữ Kinh đuổi đi vì là bí mật chỉ một mình cô được biết. Ngữ Kinh đã mất cả đêm ngồi cắt ghép những đoạn video từ nhỏ đến lớn của anh. Cuối cùng đến sáng cô cũng làm xong. Sau đó ba người bạn đến trước cửa nhà Thẩm Quyện. Cả ba không biết nói kiểu gì nhưng lại dí cậu bạn Ngô Nhất Dương đứng ra rủ anh đến công viên. Cũng may anh cũng đồng ý đi cùng. Đến nơi Nhất Dương tặng Thẩm Quyện một vé đi xe ô tô điều khiển mà anh cất công giành được của đứa trẻ con. Ba người còn lại miễn cưỡng ngồi lên đua với cậu ta. Ngữ Kinh lấy điện thoại ghi lại hết khoảnh khắc vui vẻ của Thẩm Quyện. Sau khi đi chơi hết cả khu vui chơi cô xem lại mà bất giác cười vui vẻ. Thẩm Quyện đến đòi quà sinh nhật của Ngữ Kinh nhưng cô lảng tránh chưa muốn đưa. Tối đến mọi người về nhà Thẩm Quyện nhậu một bữa khiến anh rất cảm kích. Mọi người đang trải qua một buổi tối sinh nhật vui vẻ bên nhau thì ở bệnh viện cậu hai của Thẩm Quyện lại trong cơn nguy kịch. Chưa kịp cắt bánh sinh nhật thì Thẩm Quyện nghe tin cậu anh đang được cấp cứu. Thẩm Quyện vội vàng chạy tới bệnh viện. Đau đớn hơn khi anh không kịp nhìn mặt cậu lần cuối trước khi đi về với đất mẹ. Thẩm Quyện ngồi trong hành lang khóc một mình thì Ngữ Kinh cũng đến an ủi anh. Cô cho anh xem lại khoảnh khắc anh tập xe đạp cùng cậu hai khi còn bé. Đó là món quà sinh nhật Ngữ Kinh dành tặng cho Thẩm Quyện. Anh xúc động nhờ cô thắp ngọn lửa để anh ước mong cậu anh sẽ tỉnh lại. Sáng hôm sau cánh cửa phòng phẫu thuật mở ra. Ông bác sĩ lắc đầu làm Thẩm Quyện đau đớn vô cùng vì không chấp nhận nổi sự thật. Khi tỉnh dậy cậu cả nói ca phẫu thuật đã thành công nên Thẩm Quyện đừng lo lắng. Nhưng anh vẫn muốn ở lại với cậu hai thêm chút nữa. Ở lớp học Ngữ Kinh cùng đám bạn lo lắng vì Thẩm Quyện mãi vẫn chưa đi học. Khi đến lớp Thẩm Quyện lại ngủ gục ra bàn vì kiệt sức. Mọi người khuyên anh về nhà nghỉ ngơi mà anh cứng đầu lắm nên nào có chịu nghe. Chiều đến Thẩm Quyện lại vào viện thăm cậu mình. Nhìn ông trên giường bệnh Thẩm Quyện lại nhớ về những ký ức đã cùng cậu trải qua thuở nhỏ. Thẩm Quyện trở về nhà tiếp tục làm món quà sinh nhật khi xưa anh làm để tặng cậu hai. Sáng hôm đó hai cậu bạn đến quán của Thẩm Quyện xem sao. Thấy cửa vẫn không khóa lại tưởng có trộm nên định đi vào xử tên trộm. Vào trong lại thấy Thẩm Quyện đang mày mò ở bàn nên hai cậu không làm phiền anh. Thay vào đó họ đợi Ngữ Kinh đến tối để tìm cách giải quyết. Khi Ngữ Kinh đi vào thấy Thẩm Quyện chăm chú làm việc nên để hộp cơm ở đó và ra về. Tối đến Thẩm Quyện đang trong bệnh viện thì Ngữ Kinh đi đến. Cô còn đem theo cả bàn học cho cậu chép bài. Lát sau Tùng Nam cũng đem cơm đến để mọi người ăn với nhau. Tối đó Ngữ Kinh kéo Thẩm Quyện lên sân thượng. Anh thả bóng bay ước nguyện với mơ ước nhà lầu xe sang có thêm Thẩm Quyện ở bên mỗi ngày. Ngữ Kinh mong dù Thẩm Quyện có chuyện gì xảy ra cũng phải để cô và mọi người cùng anh trải qua. Thẩm Quyện vô cùng cảm kích trước câu nói của Ngữ Kinh. Những ngày sau đó Thẩm Quyện vào viện trông cậu thì Ngữ Kinh cũng ở nhà chu đáo ghi lại bài tập để cho cậu chép. Tùng Nam thì chịu khó mang cơm đến cho hai người. Còn Nhất Dương thì ở cửa tiệm duy trì hoạt động cho Thẩm Quyện. Những khi Thẩm Quyện ngủ gục trong lớp vẫn có Ngữ Kinh chu đáo mang gối cho anh. Thẩm Quyện chỉ việc hưởng thụ và tập trung làm quà sinh nhật tặng cậu mình như đã giao ước với ông. Tới ngày sinh nhật anh hoàn thành và mang tới viện. Bác sĩ nói tình hình của cậu anh đã tốt hơn. Nghe đến đây Thẩm Quyện như chút được bao nhiêu gánh nặng. Tối đó Thẩm Quyện mời mọi người đến nhà ăn mừng mà Ngữ Kinh không đi được. Các anh chu đáo quá còn gửi cả video ăn tôm hùm Alaska cho Ngữ Kinh thèm mới chịu. Sáng hôm sau Thẩm Quyện đưa Ngữ Kinh đi chơi để bù cho bữa ăn tối qua. Anh dẫn cô đến công viên Đại Dương vì cô rất thích nơi này. Đến đây hai người chơi đu quay, chơi tàu lượn và xe đụng, nhưng vẫn không quên ghi lại khoảnh khắc hạnh phúc của riêng hai người. Khi chơi bắn bóng Thẩm Quyện ngầu lòi bắn trúng hết tất cả những quả bóng bay lấy cho Ngữ Kinh con gấu bông to nhất. Đã đẹp trai lại còn bắn không trượt phát nào làm mấy chị em đứng đằng sau rụng mấy rổ trứng. Hai người có con gấu to thì vui đùa trên đường và chụp ảnh lưu làm kỷ niệm. Lúc anh định lấy con gấu to về thì Ngữ Kinh lại dùng mỹ nhân kế đổi con gấu bé tí trong tay để lấy con to đùng của anh. Cũng hên là vì cô xinh nên anh mới chịu đồng ý. Tối đó hai người ngồi trên đu quay cười nói với nhau rất nhiều điều. Tối về đến nhà mà còn không chịu đi ngủ lại cứ ngắm nhìn mãi về bức ảnh và con gấu của nhau. Tối đó trong một khách sạn xa hoa bà Lâm chỉ gọi điện cho ai đó nói mình đã về đến Phổ Thành. Mấy hôm sau là ngày họp phụ huynh, Ngữ Kinh nhờ anh trai kế đến họp hộ. Đang đi vào lớp thì cô bất ngờ thấy Lâm Chỉ mẹ mình đang đứng ở cửa lớp. Cô không hiểu sao bà lại đến đây nhưng dự là sẽ có chuyện chẳng lành xảy ra. Ngữ Kinh buồn bã vì mẹ mình tự nhiên lại xuất hiện. Ngày xưa khi bố mẹ Ngữ Kinh ly hôn mẹ cô đưa cô về nhà, nhưng chỉ được một thời gian bà lại lừa cô đến Phổ Thành và bỏ rơi cô ở đây. Sau khi Ngữ Kinh về phòng nội trú mẹ cô cũng đi đến nói cô sắp xếp quần áo ra ở với bà mấy ngày. Cô không chịu đi nhưng bà bắt ép cô đi cho bằng được. Khi đến khách sạn mẹ mới hay tin con gái phải kiếm tiền vất vả để ở nội trú. Bà rất bất ngờ khi biết bố cô không hề cho cô tiền tiêu vặt. Khi ông gọi điện cho cô bà giật lấy máy nghe. Bên này bố Ngữ Kinh cảnh cáo cô, tuy đã có mẹ mình nhưng đừng nghĩ có thể chống lưng mà phải biết giữ mồm giữ miệng. Mẹ cô tức giận quát ông ta một trận. Bà còn bắt ông ta phải nói hết sự thật. Ông ta đã đối xử với Ngữ Kinh ra sao? Tối đó Ngữ Kinh nằm trong phòng được Thẩm Quyện nhắn tin hỏi thăm. Sáng hôm sau đi học Thẩm Quyện chu đáo chuẩn bị đồ ăn sáng dành cho Ngữ Kinh. Trưa hôm đó Ngữ Kinh ngồi trên sân thượng thì Thẩm Quyện đi đến mang đồ ăn cho cô. Anh nhắc cô dù có chuyện gì xảy ra cũng không được trả lời qua loa với anh. Nếu nói được thì nhất định phải nói để anh còn hóng. Bên này bố mẹ Ngữ Kinh đang ở văn phòng nói chuyện. Bà trách ông sao lại dám bạt tai con gái yêu của bà. Đã vậy còn không thuê được cho con gái cái biệt thự ở tạm mà phải để cô kiếm tiền đi ở nội trú. Ông cho rằng mình nạp tiền thẻ ăn và thẻ xe cho Ngữ Kinh là kịch ga kịch số với cái trách nhiệm làm bố rồi. Thế nên không cần phải quan tâm nhiều. Bà tức giận trách ông kẹt xỉ mở mồm ra là tiền. Ông thật sự không đáng mặt làm bố. Bà quyết định đưa Ngữ Kinh về Hoa Thanh cho cô hưởng vinh hoa phú quý. Bên này anh con trai cùng mẹ khác cha của Ngữ Kinh gọi cô đến nói chuyện.
Cậu kể cho cô biết mẹ họ vì Ngữ Kinh mà phải chuyển cô đến Phổ Thành để xử lý chuyện ở công ty. Chuyện này khiến cô hơi bất ngờ. Ngữ Kinh đi tìm mẹ mình hỏi cho rõ. Bà thừa nhận mình đưa cô đến chỗ bố vì đó là lựa chọn tốt nhất với Ngữ Kinh. Vì cô còn quá nhỏ nên bà mới không nói cho cô biết sự thật. Mặc dù cô có biết đi chăng nữa thì cũng chẳng quan trọng. Ngữ Kinh thất vọng nghĩ trong mắt mọi người mình chỉ là rác rưởi, là quả bóng cho bố mẹ đá qua đá lại, chứ hai người chưa từng yêu thương gì cô cả. Mẹ giải thích cho Ngữ Kinh biết trước nay bà chưa từng rời bỏ cô, rõ ràng cô còn mang họ của bà cơ mà. Ngữ Kinh nghe vậy thất vọng nói bà tốt nhất hãy coi như chưa từng sinh ra cô rồi bỏ về. Ngữ Kinh đến nhà Thẩm Quyện tâm sự, thấy cô buồn bã anh lập tức ngồi xuống an ủi cô. Anh hứa cùng cô vượt qua mọi nỗi buồn và rủ cô cùng đón giao thừa với mình. Tối đó anh đưa cô về trường còn phải giúp cô trèo tường vào trong. Bị cô mỉa mai là đồ yếu đuối làm anh bật cười. Hôm sau đi học thấy Ngữ Kinh còn buồn nên Thẩm Quyện rủ cô cùng Nhất Dương và Tùng Nam đi dạo. Sau đó anh dẫn cô đến cây ước nguyện. Họ cùng nhau viết hết ước nguyện riêng của bản thân rồi cầu trời khấn Phật mong sao được linh nghiệm. Dưới tán cây cả hai mong ước họ có thể cùng nhau ở lại Phổ Thành, cùng nhau học đại học và làm bạn thêm 4 năm nữa. Tối đó đã gần đến thời khắc giao thừa mà Ngữ Kinh vẫn không kịp đến gặp Thẩm Quyện. Anh vội chạy đi tìm cô. Khi tròn 12 giờ hai người cũng đã gặp được nhau trong sảnh trung tâm. Cả hai ngắm nhìn pháo hoa dợp trời mà vui vẻ nhưng vẫn chưa dám ôm lấy nhau. Đến khi mẹ Ngữ Kinh đi xuống thấy con gái cùng một cậu bạn vui vẻ thì cũng không nói nhiều lời. Khi hai người vào thang máy bà nói với cô sẽ đưa cô về Hoa Thanh sống cùng bà. Ngữ Kinh không cam lòng rời đi vì ở đây còn có người cô yêu. Mẹ vô tình ép cô phải đi làm Ngữ Kinh bật khóc. Sáng sớm hôm sau Ngữ Kinh đến tìm bố mình cầu xin ông giúp cô ở lại Phổ Thành. Ông lực bất tòng tâm không muốn dây vào mẹ cô nên đã từ chối không giúp đỡ cô được. Cô thất vọng mắng ông là con rùa rụt cổ mãi không ngóc đầu lên được. Ông liền tức giận đuổi cô cút ra khỏi nhà mình. Ngữ Kinh đi về tiệm của Thẩm Quyện. Cô nhớ về kỷ niệm những ngày còn ở đây. Vậy mà hai người lại sắp phải xa nhưng trong lòng không nỡ xa chút nào. Thẩm Quyện ở bệnh viện trở về thấy tô thức ăn cho mèo trong phòng thì biết ngay là Ngữ Kinh đến. Anh nhắn tin hỏi han cô mấy câu vu vơ. Ngữ Kinh ngồi trên sân thượng buồn bã ngửa mặt lên trời hận đời bất công. Thẩm Quyện đi đến bên cô lo lắng không biết cô gặp chuyện gì. Ngữ Kinh không muốn nói ra chỉ cảm thán thời gian trôi nhanh như chó chạy ngoài đồng. Thoát cái mà đã hết một học kỳ, còn chưa được làm cái gì với Thẩm Quyện mà đã sắp phải xa anh mất rồi. Cô cũng chỉ ước mong rằng được ở cạnh anh. Ước mong của anh cũng tương tự. Anh chỉ muốn gắn bó cùng những người bạn và Ngữ Kinh mà không bao giờ phải chia xa. Cả hai cùng nhau nô đùa vui vẻ trên sân thượng như là sẽ chẳng có chuyện gì xảy ra. Kỳ thi cuối kỳ đã đến. Cô sắp phải ra đi nên không thể kìm được nước mắt. Cô đến nhà thu dọn quần áo chuẩn bị chuyển đi. Anh trai cô cũng buồn bã khi thấy em gái mình sắp sửa ra đi. Ngữ Kinh đến ký túc xá dọn đồ mà hai cô bạn rơm rớm nước mắt làm cô phải dỗ mãi mới ngừng. Hôm sau Ngữ Kinh đang ở lớp thì Nhất Dương đi đến thông báo cho cô biết tin cô và Thẩm Quyện đã thi trượt kỳ thi học kỳ. Thẩm Quyện đang ở trong phòng bệnh làm hai cậu bạn gọi mãi không được. Khi Ngữ Kinh chuẩn bị rời đi, Nhất Dương cùng Tùng Nam đuổi theo sau trách cô vội vã rời đi, không kịp chào hỏi hai người và cũng không định chờ Thẩm Quyện trở về luôn. Khi ra đến ngoài phòng bệnh, Thẩm Quyện nghe điện thoại mới biết tin Ngữ Kinh đã rời đi. Anh vội chạy đến sân bay tiễn cô. Ngữ Kinh bên này vẫn đang đứng trước cửa sân bay, ánh mắt như đang chờ đợi sự xuất hiện của Thẩm Quyện nhưng đợi không kịp. Cũng may cô đã viết bức thư tạm biệt gửi cho anh trong tờ đề thi. Đây cũng là lý do khiến cả hai không vượt qua được kỳ thi học kỳ. Lúc Thẩm Quyện chạy đến sân bay thì Ngữ Kinh cũng đã đi mất hút. Vừa xuống sân bay, mẹ Ngữ Kinh đã giật lấy điện thoại của cô, không cho cô liên lạc với ai ở Phổ Thành nữa. Trở về bệnh viện, Thẩm Quyện muốn gọi cho Ngữ Kinh mà không được. Lúc này bố anh cũng đã trở về. Ông cùng cậu cả đến xem tình hình của cậu hai đang không được khả quan cho lắm. Hai bố con Thẩm Quyện ra bên ngoài nói chuyện. Nhìn vào thực tế, ông cho anh biết cậu hai của anh giờ đây đã không thể cứu nổi. Bác sĩ cũng đã dùng hết cách nhưng sự thật vẫn là không thể cứu. Vì anh đã trưởng thành nên ông để Thẩm Quyện toàn quyền quyết định, cũng xem như là ý nguyện của cậu anh. Thẩm Quyện trở về phòng bệnh nhớ về cậu mình khi còn khỏe mạnh mà do dự không biết liệu có nên dừng điều trị để cho cậu anh bớt đau đớn hay không. Bên này Ngữ Kinh cùng mẹ mình ngồi ăn cơm. Cô xin mẹ trả điện thoại cho mình, nhưng bà vì để con gái quên đi quá khứ ở Phổ Thành mà nhất định không chịu trả. Cô ấm ức lắm mà mẹ cô lại luôn miệng nói vì muốn tốt cho cuộc đời cô nên mới làm vậy. Thẩm Quyện ở nhà nhìn lại di vật của cậu mình mà nhớ đến ông. Anh đến bệnh viện ngồi bên cậu hai nắm tay ông mãi không muốn rời, nhưng Thẩm Quyện vẫn phải đối mặt với sự thật. Anh đau lòng ký vào tờ quyết định dừng điều trị. Về phòng, Thẩm Quyện muốn ở với cậu hai trong những ngày cuối cùng. Hôm sau Nhất Dương cùng Tùng Nam đến thăm Thẩm Quyện và mang sách bài tập cho anh. Tối đến khi Thẩm Quyện chuẩn bị học thì thấy bức thư Ngữ Kinh gửi mình. Anh đau lòng bật khóc khi đọc được bức thư Ngữ Kinh gửi mình. Hôm sau khi có kết quả thi của Ngữ Kinh thì mẹ cô chê là không tệ. Thế nhưng bà không muốn cho con gái thi vào đại học mà cô ao ước. Thay vào đó bà lại muốn cho cô vào Đại học Bắc Kinh, khiến Ngữ Kinh cảm thấy không vui. Vì hơi buồn cho nên Ngữ Kinh liền chạy ra quán cà phê tâm sự cùng ông cậu của mình. Ra ngồi thì được cậu khuyên về đời sống và đạo lý làm người. Cho nên khi Ngữ Kinh về nhà liền được mẹ chửi cho một trận vì không làm theo ý bà. Mẹ bảo con gái thi vào Đại học Bắc Kinh nhưng cô lại chọn Đại học Phổ Thành vì nơi đó xứng đáng với thực lực của cô. Vì bất đồng quan điểm cho nên hai mẹ con nhà này liền xảy ra cãi vã lung tung beng lên. Sáng hôm sau Ngữ Kinh cũng bay tới Phổ Thành để nhập học. Ngồi trong taxi cô nhìn thấy một anh thanh niên đi xe đạp có hình dáng giống với Thẩm Quyện liền quay ra nhìn. Nhưng đây chỉ là một người khác chứ không phải là anh chàng mà cô muốn gặp. Đi một hồi thì cũng tới trường Đại học Phổ Thành.
Nơi đây đang rất đông đúc tân sinh viên đến nhập học. Thật bất ngờ là Thẩm Quyện cũng đến đây học. Khi anh nghe tin Ngữ Kinh cũng học ở đây thì liền đi tìm bóng dáng của cô. Nhưng hai người chỉ lướt qua nhau thôi chứ tác giả chưa cho gặp nhau sớm đến thế. Đột nhiên bên ngoài trời đổ cơn mưa tầm tã khiến cho Ngữ Kinh không kịp đỡ nổi mà mất phanh té ngã bay vali. Ở đằng sau đột nhiên có một hình dáng quen thuộc chạy đến trên tay cầm chiếc ô che cho cô. Người đó không ai khác chính là Thẩm Quyện đẹp trai chuẩn soái ca nhân vật chính. Anh cũng kéo hộ cô chiếc vali đi vào trong ký túc xá. Ở trong thang máy vì lý do ngại ngùng hay gì không biết nhưng cả hai không thèm nói chuyện mà chỉ ngại ngùng nhìn nhau. Vào tới ký túc xá thì Ngữ Kinh gặp lại cô bạn cũ Cố Hạ. Hai cô bạn sau nửa năm xa cách thì hôm nay đã gặp lại và còn nói chuyện với nhau rất nhiều điều. Tối đó Ngữ Kinh lại được làm quen thêm được một cô bạn có cái biệt danh là Nấm Nhỏ bên khoa máy tính. Cô bạn này được cái nói nhiều thì không ai địch lại. Đột nhiên Nấm Nhỏ lại nhắc đến chuyện của Thẩm Quyện nửa năm trước. Lúc đó là do anh đang giận bạn gái cũ cho nên đã không vào Đại học Bắc Kinh mà chọn vào Đại học Phổ Thành để tránh mặt người yêu cũ. Nghe tới đây Cố Hạ nói Ngữ Kinh chính là người yêu cũ của Thẩm Quyện khiến cho Nấm Nhỏ vô cùng bất ngờ. Buổi tối vài ngày sau Ngữ Kinh và Thẩm Quyện cùng đi xem phim với nhau. Thế nhưng lần này có vẻ hơi bất ổn. Ngữ Kinh toàn nói sai về bộ phim đang xem khiến Thẩm Quyện cảm thấy cô đang bị ngáo đớ trầm trọng. Trở về phòng Ngữ Kinh mặt cứ xị ra vì buồn bã. Hai cô bạn cùng phòng hỏi làm sao thì được biết kế hoạch nối lại tình xưa với Thẩm Quyện đã thất bại thảm hại. Chính vì thế cho nên ngày hôm sau Ngữ Kinh đã đi mua trà sữa để mang tặng cho Thẩm Quyện. Cũng chỉ muốn dỗ dành anh để anh quay lại thế nên bây giờ cô mới phải làm như vậy. Ngữ Kinh tỏ ra vô cùng ngại ngùng khi đối diện với anh. Đang định rời đi thì Thẩm Quyện bảo quay lại rồi bảo Ngữ Kinh nói điều muốn nói. Cô cũng nói ra thẳng là muốn quay lại với anh nhưng anh không đồng ý vì dỗ kiểu đó nó không vào khuôn. Cho nên để dịp khác vậy. Buổi chiều có một cô bạn tên Vãn Vãn ở bên khoa truyền thông đi sang chỗ của Ngữ Kinh để rủ mấy người trong phòng cô đi tụ họp ăn chơi. Vì có tí men rượu nên Ngữ Kinh không kiềm chế được bản thân mà gọi cho Thẩm Quyện. Thẩm Quyện cố ra sức hỏi xem Ngữ Kinh đang ở đâu nhưng cô không nói mà hẹn anh đến tiệm trang sức bạc. Thẩm Quyện lập tức chạy tới đó thì thấy cô hãn còn đang tu sinh tố lúa mạch. Chính vì hôm nay say nên Ngữ Kinh đã nói ra hết sự thật. Cô mong Thẩm Quyện tha lỗi cho cô vì chuyện của nửa năm trước. Lúc đó cũng là do cô bị mẹ tịch thu điện thoại nên không thể nào liên lạc được. Chạy xuống phòng bảo vệ may mắn mượn được điện thoại nhưng gọi mãi vẫn không thấy anh trả lời. Nghe xong những lời này trong lòng Thẩm Quyện cũng không còn giận cô nữa. Anh cho cô dựa vào vai anh mà ngủ. Sáng hôm sau Ngữ Kinh tỉnh giấc thì đã nằm trong ký túc xá. Khi Nấm Nhỏ nhắc tới chuyện hôm qua cô cùng Thẩm Quyện thế nào thì Ngữ Kinh mới ngớ người ra. Vì cô nhớ là hôm qua mình chỉ đi hát karaoke. Sau đó cô đi ra gặp anh trai thì đột nhiên lại nhìn thấy hình bóng của Thẩm Quyện đi qua. Thế là Ngữ Kinh liền trốn tránh chạy vào trong nhưng Thẩm Quyện lại gọi điện tới. Cô thì báo bận nhưng mà đâu có biết anh đang ngay đằng sau. Mục đích anh tới đây là để tìm cô rồi đưa cho thuốc giải rượu. Nghe anh nói tới chuyện tối qua thì Ngữ Kinh lại giở chứng không nhớ gì rồi lấy lý do chuồn ngay kẻo quê. Buổi chiều Ngữ Kinh và hai cô bạn ngồi ăn cơm. Nấm Nhỏ liên tục nhắc về chuyện của Thẩm Quyện khiến cho Ngữ Kinh hết sức ngại ngùng. Câu chuyện của mọi người đều được Thẩm Quyện nghe hết, vì anh cũng đang ngồi ăn tại nơi đây. Khi anh về phòng hỏi Tùng Nam về chuyện tình yêu thì cậu ta cũng không biết trả lời như thế nào, vì câu hỏi mà Thẩm Quyện đặt ra là quá khó. Hôm sau Nấm Nhỏ săn được mã giảm giá 40% tại quán buffet của trường nên mới sáng sớm đã gọi hai cô bạn đậy đi ăn. Ngồi ăn miếng ngô mà mặt Ngữ Kinh cứ tỏ ra cay cú vì những lời mà Thẩm Quyện đã nói với cô. Lúc Ngữ Kinh đi ra tính mua đồ gì đó thì bất gặp một hình bóng nhìn rất quen thuộc giống với Thẩm Quyện. Thế nhưng người đó đâu có phải. Mà Thẩm Quyện hàng Rian cũng đi tới rồi hỏi Ngữ Kinh vài điều khiến cho cô hết sức ngại ngùng. Hai người ra một góc ngồi ăn thì hai cô bạn cùng phòng của Ngữ Kinh cũng đi tới trêu chọc. Hôm đó là buổi thi đấu giữa khoa vật lý và khoa tài chính của trường. Với ánh hào quang của nhân vật chính Thẩm Quyện được rất nhiều chị em nhắc tên. Cùng với đó là những câu từ khen anh đẹp trai. Trong trận đấu khi khoa của Ngữ Kinh ăn điểm thì cô lại không cổ vũ nhiệt tình, nhưng khi thấy khoa Thẩm Quyện ghi điểm thì cô lại ăn mừng như đúng rồi, khiến cho các bạn ở cùng khoa cũng phải ngơ ngác. Khi kết thúc trận đấu có một chị ở khóa trên đi tới tặng nước cho Thẩm Quyện. Không may Ngữ Kinh nhìn thấy rồi sinh lòng ghen tị mà bỏ đi. Về phòng cô chỉ biết cầm con gấu bông rồi đấm. Thẩm Quyện nhắn tin rủ đi ăn thì cô cũng không đi vì đang ghen ăn tức ở. Đã vậy mấy cô bạn cùng phòng còn không quên trêu Ngữ Kinh khiến cho cô tức điên lên. Khi cả ba người đi ra ngoài thì lại bắt gặp Thẩm Quyện ở đây. Ngữ Kinh đang vui thì bị dập tắt bởi vì cái chị hồi sáng đưa cho anh chai nước lại xuất hiện. Thẩm Quyện còn lấy chiếc vòng tay mà hai cô bạn kia nghĩ là tặng cho Ngữ Kinh ra để tặng cho chị gái kia. Nhìn thấy bạn trai và chị gái kia thân thiết như vậy cũng khiến trong lòng Ngữ Kinh có nhiều chút buồn bã. Sau khi cô về phòng thì Thẩm Quyện cũng nhắn tin bảo cô xuống dưới căng tin gặp anh. Sau khi cô đi xuống thì vẫn tỏ vẻ mặt giận dỗi khiến Thẩm Quyện lại phải bày mưu kế khiến cho cô vui. Anh cũng đưa cô đến những địa điểm mà hồi cấp 3 hai người đã từng tới. Những nơi này đều là nơi hai người đã đặt những dấu ấn về tình yêu ban đầu giữa cả hai. Cả hai đi ngao du một ngày xong rồi buổi tối cũng đi tới một nơi cao để tâm sự. Tại đây Thẩm Quyện cũng nói về việc của chị Chu với anh. Chiếc vòng tay mà cô nhìn thấy đó là do Tùng Nam bảo anh làm hộ. Còn chuyện chai nước đó chỉ là câu chuyện chào hỏi nhau của hai người mà thôi. Cuối cùng hai người cũng được giải hòa mà quay trở lại mối quan hệ yêu đương. Giữa bầu trời pháo hoa hai người cùng trao cho nhau nụ hôn ấn định, tình cảm đã quay trở lại. Sau khi Ngữ Kinh về lại ký túc xá thì thấy cô bạn Vãn Vãn đang khóc lóc thảm thiết. Hỏi ra thì mới biết là mới chia tay bạn trai nên mới thành ra như vậy. Sau đó Ngữ Kinh cũng đi ra ngoài gọi điện cho Thẩm Quyện rồi kể cho anh nghe việc này. Cô cũng ra cho anh một điều kiện là không được công khai mối quan hệ ra ngoài xã hội.
Ở trường thì không được tỏ ra gần gũi, còn khi ở chỗ khác thì muốn làm gì cũng được. Hôm sau Ngữ Kinh và Thẩm Quyện ngồi chơi net, nhưng chưa kịp chọn tướng thì hai người đã chán nản rồi đường ai người nấy về. Tối đó Thẩm Quyện đi ăn cùng hai người bạn, nhưng anh đâu biết Nhất Dương đang livestream dí vào mặt anh. Thế mà phải đến tận sáng hôm sau khi một người bạn gọi cho Thẩm Quyện thì anh mới biết là mình bị người ta đăng lên báo 818. Anh không những không tức giận mà còn mở điện thoại ra đọc những bình luận hài hước, rồi không quên gửi tin nhắn cho Ngữ Kinh để trêu cô ấy. Khi cô đi về phòng thì được hội chị em ở cùng cho xem đoạn video mà Thẩm Quyện bị quay lén khi đang vã bia. Thế nhưng Ngữ Kinh lại cố tỏ ra là không biết gì, khiến cho mấy người bạn đều nói cô bị hâm. Buổi chiều hội chị em tha nhau ra bãi biển để xem biểu diễn ca nhạc của một nhóm nhạc không có tên trong showbiz. Thẩm Quyện ở nhà cũng được cục tình báo đưa tin Ngữ Kinh đang đi đu đưa trên biển. Sau khi nghe tin anh lập tức chạy ra đó xem sao. Khi anh ra tới nơi thì cũng là lúc Ngữ Kinh lên sân khấu để trình diễn ca hát Nghiệp Dư. Nghe những lời cô hát mà anh ở dưới xúc động đến nỗi chỉ cười nhếch mép một cái. Hát xong thì trời cũng đã tối. Nơi đây hiện tại chỉ còn đôi tình nhân lén lút yêu nhau ngồi tâm sự. Nói được một lúc thì Ngữ Kinh phải đi kiếm bạn. Sau đó cô lại quay lại ngồi tâm sự tuổi hồng cùng anh. Thế nào mà lần hai ngồi nói chuyện Ngữ Kinh lại gạ được Thẩm Quyện đánh đàn cho cô hát. Hai người cùng xong ca hát thật hay giữa trời tối cô đơn. Hôm sau các bạn trong phòng Ngữ Kinh đều đi thực tập hết. Có mỗi cô là rảnh rỗi liền ở nhà ngủ tiếp cho nó sướng cái cuộc đời. Buổi chiều cô lại đi tập bắn súng nhựa cùng các bạn. Kết quả là thất bại. Cho nên khi đi ra Ngữ Kinh liền than vãn với Thẩm Quyện chỉ để anh tiếp thêm cho cô động lực lần sau bắn tốt hơn. Đột nhiên Dung Hoài ở đâu đi ra rồi trách móc Thẩm Quyện vì tội không tham gia đội tuyển bắn súng của trường nữa. Đã thế còn không liên lạc được với anh trong một thời gian dài. Cho nên Dung Hoài rất tức giận. Sau đó Dung Hoài cũng đi vào chỗ tập báo cho thầy biết rằng anh đã gặp Thẩm Quyện. Thế nhưng thầy vừa nghe thấy tên anh thì sắc mặt dần trở nên không vui. Chắc vì anh đã bỏ môn bắn súng để đi theo tiếng gọi của tình yêu cho nên thầy mới như vậy. Bên công ty Cố Hạ đang đi tới gặp Minh Tu, nhưng anh nhìn thấy không có thẻ nhân viên cho nên đã đuổi về. Cô còn chưa kịp nói gì thì anh đã kêu cô lướt. Anh còn không quên dặn cô đóng cửa. Vì không muốn nghỉ việc cho nên Cố Hạ đã gọi cho Ngữ Kinh để xin sự trợ giúp của cô ấy. Ngữ Kinh liền giúp Cố Hạ mang căn cước công dân đến để làm thẻ nhân viên đi khoe Minh Tu. Anh cũng không còn lý do nào để đuổi cô nữa cho nên cũng giao công việc cho cô làm. Thẩm Quyện đang ngồi thẫn thờ thì Dung Hoài đi tới ngỏ ý muốn kéo anh về đội tuyển bắn súng để kịp cho cuộc thi tháng 3 sắp tới. Thế nhưng anh không đồng ý, vì bây giờ huy chương danh giá không còn ý nghĩa gì với Thẩm Quyện nữa rồi. Cho dù bây giờ Dung Hoài có khuyên thế nào đi chăng nữa thì Thẩm Quyện cũng không nghe và nhất quyết không trở lại đội tuyển. Khi đi ra ngoài thì anh gặp Ngữ Kinh. Thẩm Quyện liền kéo cô ra ngoài nói một chút chuyện. Anh kể chuyện về Dung Hoài cùng những lần vui vẻ của hai người khi ọp đội tuyển bắn súng. Nghe thấy vậy Ngữ Kinh cũng cảm thấy buồn rồi còn không quên an ủi anh. Cô cũng tiếp thêm động lực cho anh nhằm muốn anh quay lại đội tuyển bắn súng để lấy huy chương vàng ở giải sắp tới. Trở lại công ty chỗ Minh Tu, anh vẫn chưa muốn tha cho Cố Hạ cho nên toàn bắt cô làm những việc vặt, khiến cho cô rất cay cú nhưng không thể làm gì cấp trên được. Trở về nhà Cố Hạ còn than thở kể chuyện ngày đi làm bất ổn cho Ngữ Kinh nghe. Nghe xong Ngữ Kinh cũng phải phì cười toe toét. Hôm sau Nhất Dương đang vừa ăn vừa like thì hóng được quả phốt hết nước chấm. Anh liền nhắn tin cho chủ bài viết rồi có ý đồ xấu nào đó. Tối đó ở ký túc xá Mộ Cốt tới tìm Ngữ Kinh và Cố Hạ để truyền đạt lại lời của Nhất Dương là rủ hai người đi ăn. Nghe xong những lời này thì trong đầu Ngữ Kinh liền nảy số. Sáng hôm sau cô lập tức đi tới gặp Thẩm Quyện để kể cho anh nghe việc này. Tối đó mấy người cũng đi tới quán ăn nơi mà Nhất Dương hẹn. Thế mà khi đến đây đặt mông chưa nóng thì Mộ Cốt cùng Nhất Dương đã cãi nhau long trời lở đất. Nghe đau đầu quá cho nên Thẩm Quyện phải đứng lên giải vây cho đôi bên. Cùng lúc này anh cũng nói ra lời tỏ tình với Ngữ Kinh. Nhưng những điều này là khi nãy hai người đã bàn bạc với nhau trước rồi. Giải quyết mọi chuyện êm đềm xong thì mọi người cũng nâng ly ăn uống vui vẻ. Khi ra về Ngữ Kinh còn không quên gọi điện cho Thẩm Quyện nhờ anh ngày mai hết tiết học bắn súng sang đón cô về nhà. Sáng hôm sau Tùng Nam còn qua công ty mà Như Ý làm để đón cô. Hai người chưa về vội mà ngồi lại đọc sách uống trà một tẹo. Anh được nghe cô nói đang tính trong một vườn cà chua bi, cho nên Tùng Nam lập tức đi trồng cho Như Ý. Ngày hôm nay Ngữ Kinh cũng đi tới ăn cùng bố mẹ và chú Vương. Đến tối vì có hẹn nên Thẩm Quyện đã đứng dưới tòa nhà nơi Ngữ Kinh đang ở để chờ đón cô về. Trên đường về anh định nắm tay cô nhưng mà không được. Đột nhiên bố cô gọi nói dẫn bạn trai cho Ngữ Kinh về xem mắt thì Thẩm Quyện lại ghen ầm lên. Ngữ Kinh phải tặng cho anh một nụ hôn má thì anh dai mới tươi tắn trở lại. Hôm sau hai người vừa đến trường thì Dung Hoài đã đứng ở cửa chờ đợi Thẩm Quyện. Cậu ta vẫn cố gắng lôi kéo anh về đội để kịp cho giải tháng 3 sắp tới, nhưng Thẩm Quyện nhất quyết không đồng ý. Buổi tối Dung Hoài cũng gọi Ngữ Kinh tới nói chuyện với cậu. Mục đích của cậu ta vẫn không thay đổi, đó là muốn cô giúp kéo Thẩm Quyện về đội bắn súng của trường. Hôm nay Ngữ Kinh cũng được nghe về anh bạn trai của mình. Dung Hoài cũng nói anh ấy là một người trẻ tài năng, lên cấp 3 đã được chọn vào đội tuyển Olympic quốc gia để đi thi đấu. Vì thế cho nên bây giờ đội của trường rất cần một người tài năng như Thẩm Quyện để đi lấy chiếc huy chương danh giá. Nghe xong những lời này Ngữ Kinh cũng ậm ừ đồng ý. Sáng hôm sau cô cùng hai người bạn của Thẩm Quyện đến nhà anh để ăn cỗ. Mọi người ăn uống trò chuyện cùng nhau rất vui vẻ. Xong xuôi thì ai về nhà người nấy. Tối đó Ngữ Kinh về nhà rồi mở máy tính lên nhìn những hình ảnh huy chương của Thẩm Quyện. Còn anh bên này thì cũng đứng nhìn những thành tựu mà anh đã đạt được trong bộ môn bắn súng. Hôm sau cả hai cùng đi tới một ngôi nhà mà Thẩm Quyện từ lâu đã có ý định mở tiệm trang sức bạc ở đây. Hai người sau đó cũng đi ăn rồi bàn về vấn đề này một cách chi tiết.
Về nhà cả 4 người chung tay vào làm dự án mới. Mọi người nhìn rất bận rộn với đống đồ này. Hôm sau Ngữ Kinh đang ở trong tiệm thì Tinh Hà đột nhiên đi tới. Anh ta không có những lời lẽ tốt đẹp nào mà chỉ đi nói mỉa mai Thẩm Quyện, khiến cho cô nghe thôi cũng muốn đấm vào mặt anh ta một cái. Ngay sau đó Thẩm Quyện cũng về. Khi nhìn thấy Tinh Hà anh liền nổi điên lên túm áo anh ta rồi đuổi về. Trước khi về Tinh Hà còn nói là sự thật Thẩm Quyện đã hại cậu út của mình và cả đời anh đều nợ thầy. Thẩm Quyện nghe xong có chút chạnh lòng. Sau đó Thẩm Quyện cũng kể lại câu chuyện của anh khi 8 tuổi cho Ngữ Kinh nghe. Hồi đó bố mẹ và anh đi viện trợ xây dựng ở châu Phi. Mẹ Thẩm Quyện không muốn để anh theo rồi cùng chịu khổ. Bà ấy đưa anh đến chỗ của cậu út. Khi đó cậu út vừa từ Quảng Châu về. Sau đó cậu ấy đã mở tiệm trang sức bạc này. Cậu út là một nghệ sĩ. Cậu ấy dùng thứ mình giỏi nhất để chăm sóc Thẩm Quyện, chính là để anh theo cậu học làm trang sức bạc thừa kế tay nghề của cậu. Cậu út là một người sống trong thế giới của riêng mình. Cậu chuyên tâm làm chuyện mà bản thân đam mê. Có thể đối với người ngoài họ không thể hiểu được, nhưng trong lòng anh cậu út là một người vô cùng lương thiện. Cậu ấy nuôi dưỡng một nhất Tinh Hà không còn trốn nương thân. Từ nhỏ cậu ta đã không có mẹ, còn bố thì nợ tiền chạy trốn đến nơi khác. Cậu ta và bà nội nương tựa lẫn nhau và thường xuyên bị người ta đến nhà đòi nợ. Tinh Hà có nhà mà không thể về. Cậu ta chỉ có thể trốn ở cửa tiệm trang sức bạc của cậu út. Là sự bao dung và nhẫn nại của cậu út đã thay đổi Tinh Hà từng chút, cho cậu ta có được cuộc sống bình thường. Nhưng đến cuối cùng chính cậu út cũng không thể ngờ, bản thân ông lại bị chính hai đứa trẻ mà mình đích thân nuôi dưỡng hại. Tất cả mọi chuyện đều bắt đầu từ buổi tuyển chọn của đội tuyển bắn súng trẻ. Cuộc sống huấn luyện của đội tuyển bắn súng đối với Thẩm Quyện mà nói là chưa từng trải nghiệm qua. Lúc đó anh rất thích và biết tận hưởng mọi thứ. Cậu út cũng thường xuyên nhắn tin cho anh hỏi anh huấn luyện thế nào. Cậu cũng chia sẻ với Thẩm Quyện một vài tác phẩm mới của cậu. Nhưng lúc đó anh dồn toàn bộ tâm huyết vào việc huấn luyện, vậy nên cũng dần dần ít liên lạc với cậu ấy hơn. Sau khi Thẩm Quyện vào đội tuyển bắn súng thì chỉ còn Tinh Hà là ở cạnh cậu út. Dần dần Thẩm Quyện cũng quên đi giao ước của anh với cậu út. Và một ngày mưa rơi tầm tã, vì muốn đến dự buổi thi đấu của Thẩm Quyện nhanh chóng cho nên cậu út đã lái xe rất nhanh. Chính vì vậy mà cậu đã không may gặp tai nạn xe hơi. Cũng từ lần đó tới nay Thẩm Quyện đã quyết tâm từ bỏ bộ môn bắn súng. Vài ngày sau Ngữ Kinh gặp Dung Hoài nói về chuyện của Thẩm Quyện thì anh đứng đằng xa cũng nghe thấy hết. Ngữ Kinh và Thẩm Quyện sau đó cũng đi nói chuyện riêng. Anh đã quyết định không bắn súng nữa và anh cũng không cần cô quyết định thay anh. Ngữ Kinh thì chỉ muốn tốt cho Thẩm Quyện thôi, nhưng những lời cô nói ra lại khiến cho anh tức giận rồi bỏ về. Đi về tiệm bạc, Thẩm Quyện cầm món đồ mà lần đầu tiên anh điêu khắc lên rồi lại nhớ về cậu út. Sáng hôm sau anh và Ngữ Kinh liền cấp tốc đi tới một nơi nào đó. Thì ra là hai người đi tới chỗ cậu cả để chơi vài hôm cho bớt stress. Buổi tối Ngữ Kinh không thể ngủ được vì cứ nghe thấy tiếng chuột đang kêu. Đột nhiên Thẩm Quyện mang đồ tới cho cô, rồi anh cũng ở lại phòng cô để bảo vệ cô khỏi lũ chuột. Có Thẩm Quyện ở cùng cho nên Ngữ Kinh không còn sợ nữa mà ngủ một cách rất ngon lành. Sáng hôm sau khi thức dậy hai người cũng bắt đầu công cuộc dọn dẹp lại kho của cậu út. Ngữ Kinh đột nhiên vớ được một quyển sách mà khi Thẩm Quyện nhìn vào thì anh lại có một chút cảm giác hơi buồn bã. Tối đó cậu cả cũng cảm ơn hai người vì đã dọn dẹp nơi đây hộ cậu. Buổi tối trước khi đi ngủ Ngữ Kinh còn đặt quả dưa lê vào cái bát. Sáng hôm sau nhận lại được là một đóa hoa tươi thắm của ai đó. Cô và Thẩm Quyện sau đó cũng về nơi sinh sống rồi cùng mấy người bạn đi tới dự cuộc thi nghệ nhân điêu khắc của trường. Ngữ Kinh là người đại diện cho team đi lên phát biểu giới thiệu về sản phẩm của team cô, nhưng các giám khảo ở dưới có vẻ không ưng ý về tác phẩm của cô cho lắm. Khi công bố kết quả, mặc dù nhóm của Ngữ Kinh không được giải nhất nhưng cũng được giải đặc biệt. Kết quả này khiến cho các bạn rất vui mừng. Trở về nhà Thẩm Quyện bất ngờ lấy ra một chiếc USB của cậu út để lại. Mở lên xem thì trong đó có chứa một video mà cậu út nói về Thẩm Quyện. Nghe xong những lời cậu nói anh không kìm nổi nước mắt. Hôm sau Thẩm Quyện cũng đứng trước toàn bộ khán giả nói về cậu út. Anh cũng quay trở lại tập luyện bắn súng, tiếp tục ước mơ của mình để không phụ lòng cậu út. Nghe xong những lời này thì mọi người ai cũng đều vui mừng mà vỗ tay náo nhiệt. Ngày hôm sau Thẩm Quyện và Ngữ Kinh chính thức chào tạm biệt tiệm bạc của cậu út. Khi hai người rời đi thì Tinh Hà cũng trở lại đây và có ý định gì đó. Sau khi đến thăm mộ cậu út, Thẩm Quyện cũng quay trở lại nơi luyện tập bắn súng. Vào trong anh xin phép thầy cho mình thêm một cơ hội để chứng minh bản thân. Mấy đàn em cũng chạy vào đây để xem Thẩm Quyện thể hiện kỹ năng bắn súng. Nhưng khi anh cầm khẩu súng lên định bắn thì hình ảnh của cậu út lại hiện lên trước mặt, khiến cho Thẩm Quyện mất tập trung mà bắn trượt. Thấy thế các đàn em liền chê bai anh và nói Thẩm Quyện không xứng đáng với biệt danh tay thiện xạ số 1 thế giới. Ngữ Kinh đang học thì được một người bạn nhắn tin nói Thẩm Quyện hôm nay tâm trạng không được ổn. Cô liền chạy tới chỗ anh ngay lập tức. Sự xuất hiện của Ngữ Kinh cũng an ủi anh được phần nào. Được biết trước khi cô tới đây Thẩm Quyện đã nói chuyện với thầy về việc cho anh ở lại đội tuyển. Lúc đầu thì thầy không đồng ý vì anh đã không chơi bộ môn này 4 năm rồi, nhưng Thẩm Quyện vẫn rất cương quyết muốn ở lại và xin thầy một cơ hội. Thế nên ông cũng đồng ý. Vài ngày sau Thẩm Quyện chính thức bước vào tập luyện. Vì lý do thể lực của anh chưa tốt nên không thể bắn đạn thật. Bây giờ thầy đang cho anh đi tập luyện để lấy lại tinh thần. Mọi thứ của anh đều ổn nhưng về phần vai của anh thì rất yếu, cho nên thầy đã nói Thẩm Quyện hãy nghỉ nhanh còn kịp. Thế nhưng anh nào dễ bỏ cuộc như vậy. Thẩm Quyện vẫn cố tập luyện để lấy lòng huấn luyện viên. Những ngày sau anh vẫn cố gắng tập luyện vượt xa sức lực của bản thân. Thẩm Quyện không bỏ cuộc vì anh đã hứa với cậu út và Ngữ Kinh rằng sẽ lấy chiến thắng về cho hai người. Bên công ty Cố Hạ đang bị cấp trên mắng té tát vì cái tội không làm đủ chỉ tiêu. Cô cứ ngỡ sẽ bị đuổi việc nhưng Minh Tu đã xuất hiện giải vây cho cô qua cơn hoạn nạn. Quay trở lại với Thẩm Quyện,
Anh đã rất cố gắng tập luyện từng ngày và rồi bảng thống kê cũng được đánh đạt tiêu chuẩn coi như gần hết. Ngày hôm sau Thẩm Quyện chính thức được bắn đạn thật. Hôm nay anh phải so tài cùng với những người đàn em của mình. Đột nhiên có một cậu em tên là Ninh Viễn đòi đứng cạnh chỗ của Thẩm Quyện nhằm gây áp lực cho anh khi bắn súng. Vòng đầu tiên Thẩm Quyện giành được 4 điểm, nhưng Ninh Viễn bên cạnh vẫn xuất sắc hơn khi giành được 5 điểm tuyệt đối. Đến vòng thứ 2 và 3 thì cậu ta vẫn xuất sắc hơn Thẩm Quyện một bậc. Đến vòng cuối cùng lúc này mọi người ai đều hết sức căng thẳng. Ninh Viễn được chuyển sang vị trí B để bắn, thế nhưng cậu ta chỉ đạt được 3 điểm. Đến Thẩm Quyện bắn thì anh đã dồn hết toàn lực vào lần này. Rồi anh bắn bách phát bách trúng đạt 5 điểm tuyệt đối và giành chiến thắng trọn vẹn. Ai cũng đều rất vui mừng cho anh, nhất là Ngữ Kinh khi cô còn rơi cả nước mắt vì vui mừng. Hôm sau Thẩm Quyện cùng các đồng đội lại bước vào tập luyện dâng súng một tiếng. Bài này thì anh cũng vượt qua được. Mỗi tội là Thẩm Quyện vẫn còn hơi run, cho nên huấn luyện viên bắt anh phải tập lại từ đầu. Rất nhanh chóng anh đã đạt chỉ tiêu, nhưng huấn luyện viên vẫn không cho anh bắn đạn thật. Trong tay ông bây giờ có 5 viên đạn thật. Nếu Thẩm Quyện có thể tự tin bắn 5 phát trúng cả 5 thì hãy đến gặp ông để lấy nó. Điều này khiến cho anh có động lực tập luyện hơn để cố gắng đốt cháy ngọn lửa trong tim mình. Buổi chiều Thẩm Quyện ở lại tập bắn súng, nhưng khi huấn luyện viên đi tới nhìn thao tác tay của anh thì lại tức giận rồi mắng vào mặt anh. Thẩm Quyện mất tận 8 giây bắn xong 5 phát đạn mà chỉ tiêu huấn luyện viên đặt ra cho anh là 4 giây. Cho nên ông có phần nào đó không đồng ý và vẫn có ý định kêu anh từ bỏ bắn súng. Hôm nay Thẩm Quyện cũng kéo vali đến ký túc xá ở cùng mấy thành viên trong đội bắn súng. Thật trùng hợp là anh lại ở cùng với Ninh Viễn, người mà có cái nhìn không tốt về anh. Sau đó mọi người cũng đi ra tập luyện bắn súng. Ninh Viễn xuất sắc bắn được 9,7 điểm, nhưng khi cậu nhìn sang Thẩm Quyện bắn được 9,8 điểm thì trong lòng cũng có chút bất ngờ. Không ngờ anh lại tiến bộ nhanh được như thế. Đến khi huấn luyện viên đi tới kêu mọi người nghỉ thì Thẩm Quyện đã ở lại xin thầy cho dùng hộp tiếp đạn mà trước đó ông đã đặt ra thử thách cho anh. Thầy cũng đồng ý cho anh dùng. Thẩm Quyện bắn với một phong thái hết sức tập trung nhưng chỉ trúng được 3 phát. Anh cứ nghĩ mình đã làm thất vọng huấn luyện viên, nhưng thầy lại bảo từ mai anh có thể dùng đạn thật để tập luyện, vì anh đã bắn trúng được 3 phát vượt xa được kỳ vọng của thầy. Bên này Tùng Nam đang tức điên lên vì con gà đại hoàng phá hoại, phải đuổi bắt một lúc lâu thì anh mới có thể tóm được nó rồi nhốt vào trong lồng. Tùng Nam khi nhìn thấy những cây cà chua mà anh trồng cho Như Ý thì rất vui mừng khi cây đã cho ra trái, nhưng khi ăn một quả Tùng Nam liền phun ra vì mùi vị của nó quá tệ do dính chất thải của đại hoàng. Hôm nay Ngữ Kinh phải về nhà vài hôm, trước khi lên máy bay cô còn không quên ôm Thẩm Quyện một cách thắm thiết. Về nhà gặp mẹ thì bà liền hỏi xem có phải con gái đang hẹn hò với Thẩm Quyện hay không. Cô bây giờ thì cũng không muốn giấu nữa, liền nói ra sự thật rằng bản thân đang hẹn hò cùng anh. Nghe xong mẹ cô cảm thấy vô cùng tức giận vì Ngữ Kinh đã không làm theo điều mà bà đã sắp xếp. Mục đích hôm nay bà gọi con gái về đây là muốn con gái chuyển trường sang nước ngoài để học. Ngữ Kinh lại không đồng ý với những gì mà mẹ sắp xếp, thế nên đã phản đối rất dứt khoát, nhưng mẹ vẫn ép cô đi bằng được. Ngữ Kinh không còn gì để nói mà rơi nước mắt rời đi. Ngữ Kinh lập tức xách vali đi về chỗ của Thẩm Quyện, vì bây giờ chỉ có bên cạnh anh thì cô mới không còn cảm giác sợ hãi và buồn tủi vì những chuyện khác. Vài ngày sau đội thi đấu của Thẩm Quyện chính thức bước vào vòng loại, vì chỉ được chọn ra 3 người để đi thi đấu, cho nên bây giờ ai cũng phải thật cố gắng để giành được vé đi tiếp cho cuộc thi lần này. Trải qua 5 vòng đấu thì 3 người vô danh tiểu tốt không có tên trên bản đồ đã bị loại. Thẩm Quyện đã xuất sắc giành lấy được tấm vé đi tiếp cùng với 2 người đồng đội vì anh đây là nhân vật chính mà. Ngữ Kinh lại đi gặp mẹ của mình. Bà thì vẫn cố gắng ép con gái phải đi nước ngoài và làm theo ý mình. Thế nhưng Ngữ Kinh lại không đồng ý vì bây giờ cô đã lớn rồi và có quyền được quyết định. Khi hai mẹ con cãi nhau nảy lửa thì mẹ Ngữ Kinh không may lại đổ bệnh, liền phải đi cấp cứu ngay lập tức. Khi bác sĩ đi ra nói về tình trạng sức khỏe của mẹ thì Ngữ Kinh hết sức lo lắng. Cô không nghĩ mẹ lại bị bệnh nặng đến như vậy. Ngày hôm sau đội của Thẩm Quyện phải tới Đại học Giang Thành để tập luyện thi đấu. Trước khi đi Ngữ Kinh không quên chạy tới chỗ anh người yêu để chào tạm biệt. Cô sẽ ở đây chờ ngày anh mang huy chương về. Khi đến nơi huấn luyện của đội trẻ Giang Thành thì team của Thẩm Quyện không khỏi bất ngờ vì tài bắn súng thiện xạ của bọn họ. Hai bên chào hỏi làm quen nhau bằng cách thi bắn súng. Màn đầu tiên giữa hai đội trưởng thì Ninh Viễn không hoàn thành xuất sắc lắm vì anh giành được có 3 điểm, trong khi đội trưởng bên Giang Thành lại lấy được 5 điểm tuyệt đối. Phải đến khi Thẩm Quyện bước lên trổ tài thì mới lấy về thang điểm công bằng cho đội của anh. Tối đó khi anh gọi điện cho Ngữ Kinh thì cô lại không dám gọi video mà lại chuyển sang cuộc gọi bình thường. Cô sợ khi anh biết mình đang ở trong bệnh viện thì lại lo lắng mà ảnh hưởng đến chất lượng thi đấu, cho nên Ngữ Kinh bắt buộc phải làm như vậy. Những ngày sau đó Thẩm Quyện cùng team tập luyện rất chăm chỉ để đuổi sát nút với thang số điểm của đội bạn. Bỗng một hôm vào buổi tối vì Thẩm Quyện nghĩ Ngữ Kinh đang gặp chuyện gì đó nên đã gọi cho anh trai cô ấy. Được biết mẹ Ngữ Kinh đang bị bệnh nằm trong viện. Không lâu sau Thẩm Quyện đã đi gặp huấn luyện viên xin thầy cho nghỉ vài ngày để về giải quyết một số vấn đề liên quan tới tình cảm. Nghe vậy thầy liền cho anh nghỉ với một điều kiện. Sau khi giải quyết vấn đề cá nhân, Thẩm Quyện phải đánh bại được nhóm A của Trường Giang. Dù biết điều đó quá khó nhưng anh vẫn đồng ý với huấn luyện viên. Sau đó Thẩm Quyện liền trở về gặp Ngữ Kinh ngay lập tức. Hiện tại tâm trạng của Ngữ Kinh đang rất không ổn, nhưng may anh về kịp thời cho nên Ngữ Kinh cũng bớt đi được một phần nào đó. Sau khi cô đi ngủ thì Thẩm Quyện liền đi vào nói chuyện riêng với mẹ cô. Bà vẫn cương quyết không cho Thẩm Quyện tiến tới với con gái của mình, vì bà nghĩ vì anh mà Ngữ Kinh bây giờ mới thành ra như vậy. Vài ngày sau Thẩm Quyện đã quay lại nơi luyện tập, nhưng tay anh khi cầm súng có vẻ là hãng còn run. Đây chính là điểm yếu của Thẩm Quyện. Khi huấn luyện viên đi vào thì cũng cho anh tập những bài cơ bản để góp phần nâng cao cánh tay.
Vài ngày sau cũng là ngày cuối cùng để tập huấn. Hôm nay Ninh Viễn và Thẩm Quyện lại đối đầu cùng nhau. Trong cuộc thi chỉ có một người giành được chiến thắng, cho nên lần này Ninh Viễn đã giành chiến thắng trước Thẩm Quyện. Ngày hôm sau là ngày thi đấu cho nên huấn luyện viên kêu mọi người về nghỉ ngơi. Thế nhưng Thẩm Quyện lại không về mà ở lại tiếp tục tập luyện. Thế nên khi thầy Lôi nhìn thấy thì trong lòng cũng có chút vui mừng. Ngày hôm sau cuộc thi cũng được diễn ra. Nơi đây thu hút rất đông người xem, đặc biệt là sinh viên của các trường. Đến lượt Thẩm Quyện lên thi đấu thì anh nhận về được kết quả là đứng thứ 8 khiến các bạn ở trên vô cùng lo lắng. Đến lượt bắn quyết định xem ai được vào chung kết thì Thẩm Quyện đã rất cố gắng lấy về được 48 điểm và giành được vị trí thứ 6. Nhờ vậy mà anh được vào vòng trong. Mọi người nhất là Ngữ Kinh rất vui mừng khi nhìn thấy Thẩm Quyện được bước vào vòng trong. Vòng chung kết diễn ra rất chi là căng thẳng khi mỗi đội đều bị loại ra một người. Vương An và Thẩm Quyện đột nhiên có số điểm bắn bằng điểm nhau cho nên hai người phải thi đấu riêng để tìm ra người hạng 3. Ván đầu tiên cả hai vẫn hòa nhau với tỷ số 3 đều. Vương An bắn lượt thứ 2 thì giành được 4 điểm, khiến cho áp lực bây giờ lại nghiêng về phía của Thẩm Quyện. Thế nhưng anh không lo lắng mà đi lên bắn trúng tận 5 phát. Khán giả bên dưới phải nể phục hết mức. Mặc dù Thẩm Quyện không giành được giải quán quân nhưng anh cũng đã rất xuất sắc đem về hạng 3 cho trường. Ngày hôm sau Cố Hạ đi tới bệnh viện để tìm Minh Tu. Cô cũng lôi anh đi ra chỗ khác để giải quyết vấn đề video nào đó vô cùng quan trọng. Hai người đang nói chuyện thì Ngữ Kinh đi tới rồi gọi Minh Tu là anh. Nghe vậy Cố Hạ ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Bây giờ cô mới biết Minh Tu là anh của Ngữ Kinh. Hôm sau Minh Tu ở công ty liền mở máy điện thoại ra rủ Cố Hạ đi ăn tối. Cô thì cũng đồng ý ngay vì không thể nào cưỡng lại được sự đẹp trai của anh. Ngay buổi chiều hôm đó Cố Hạ về phòng chọn cho mình một bộ trang phục đẹp nhất để đi làm bữa tối của Minh Tu. Nhưng khi đi đến công ty gặp anh thì anh lại báo bận khiến cho Cố Hạ tụt hứng không phanh. Khi Minh Tu lên trên phòng thì ngoài trời đổ cơn mưa. Anh biết Cố Hạ không có ô nên liền chạy ra cầm ô che cho cô. Rồi hai người cùng đi ăn tối luôn. Bên này Tinh Hà đã đăng một bài viết nào đó hết sức mờ ám. Sáng hôm sau khi Ngữ Kinh và Thẩm Quyện đang ngồi nói chuyện thì đột nhiên đọc được tin tức nói xấu Thẩm Quyện trên mạng. Theo như suy luận của anh thì cũng biết là do Tinh Hà gây ra. Thẩm Quyện liền chạy ngay tới trường học gặp thầy Lôi. Đứng bên ngoài cửa anh nghe được cuộc trò chuyện của ông và đội tỉnh. Thầy cũng đang ra sức xin đội tỉnh cho Thẩm Quyện ở lại và hứa sẽ làm rõ tin đồn không tốt về anh. Khi anh đi vào thì thầy chỉ kêu anh đi tập luyện và không nói gì nhiều. Thẩm Quyện cũng nghe theo. Nhưng hôm nay anh tập luyện còn có cả Ngữ Kinh ở đây để truyền động lực. Hai người sau đó nghỉ ngơi còn ăn mì tôm sống trò chuyện với nhau một cách rất vui vẻ. Sáng hôm sau Thẩm Quyện đột nhiên gặp Tinh Hà ở đây. Cậu ta tới đây cũng chỉ có mục đích nhằm gây chuyện với Thẩm Quyện, lại còn muốn được anh đấm cho một trận như 3 năm trước. Nhưng Thẩm Quyện bây giờ đã khác xưa, nên anh méo thèm quan tâm mà rời đi ngay. Hôm sau Thẩm Quyện tới dự cuộc họp biện hộ với thầy cô, còn Ngữ Kinh cùng hai người bạn nữa thì đi đến tiệm bạc của cậu út để gặp Tinh Hà. Ba người vừa đi vào trong liền bem anh ta bằng những ngôn ngữ phản cảm khiến cho Tinh Hà muốn tức điên lên. Phần này tới đây là kết thúc. Cảm ơn anh chị em đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Chúc anh chị em có thật nhiều sức khỏe để ủng hộ team mình nha. Hẹn anh chị em ở các phần tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.